Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Cơm gà Hải Nam rất là nổi tiếng và người Hồng Kông cũng có cách nấu cơm gà Hải Nam rất là đặc biệt với hai loại nước chấm đỏ và xanh. Trong video Diễm cũng chia sẻ cái cách luộc gà và cách nấu cơm làm sao cho thiệt là ngon và đơn giản nữa. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món cơm gà Hải Nam kiểu Hồng Kông này với Diễm nha. Mình sẽ đi luộc gà trước. Mình cần một con gà. Con gà này của Diễm thì nó có trọng lượng là 600g. Thì tùy gà to hay nhỏ thì tí xíu nữa khi mà luộc Diễm sẽ chia sẻ cái thời gian để mình luộc gà sao cho ngon nhất. Bây giờ mình mang con gà này đi, mình rửa sạch. Da gà nó sẽ có những cái phần da dư ở cổ cũng như ngay chỗ phần bụng dưới đó. Thì cái phần da này nè, mình sẽ cắt ra bớt nha. Nó cũng có mỡ đó, vì vậy mình để dành. Chút nữa mình sẽ thắng cái mỡ này để mình cho vào cơm rất là ngon. Đó, phần da bụng dưới và mỡ này mình cũng cắt ra nha. Rồi mình để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị nước luộc gà. Diễm cho 2 lít nước vào nồi. Mình cho nước làm sao mà khi luộc mình cho gà vào thì nó phải ngập nước nha. Tiếp theo mình có 30g gừng, mình rửa sạch và mình giữ nguyên cái vỏ ha. Gừng này mình sẽ cắt ra thành từng lát. Rồi mình cho gừng vào trong nước luộc gà luôn. Mình có thêm ở đây là một nhánh hành lá, Diễm cân được là 30g. Mình cắt ra thành từng đoạn như vậy nha. Sau đó mình cũng cho chung vào nồi nước. Tỏi thì mình cần 3 tép tỏi, Diễm cân được 10g. Và tỏi mình lột vỏ, sau đó mình đập dập. Rồi mình cho chung vào nồi nước luộc gà luôn. Mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê muối và 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Nước luộc gà này mình chỉ nêm cho nó vừa vị thôi, không có đậm đà. Và tí xíu nữa mình dùng để mình nấu cơm luôn. Mình bật bếp lên ha, mình nấu cho cái nước này nó sôi. Khi mà sôi nếu mà có bọt thì mình hớt bọt sơ nha. Sau khi hớt bọt xong thì mình sẽ giữ cho cái nước nó sôi vừa đủ thôi, đừng có sôi quá ha. Rồi mình lấy gà mình nhúng vào. Khi mà nhúng gà mình sẽ cầm 2 cái chân của gà đó và mình nhúng xuống. Làm sao mà mình nhấc lên mình thấy nước nó sẽ xuyên từ bụng gà qua phần cổ gà như vậy. Thì lúc mà mình luộc gà nó mới chín kỹ được nha. Mình nhúng 2 lần ha. Đó, nhấc lên để nước chảy xuống hết. Rồi mình mới thả gà vào trong nồi. Và bây giờ mình giữ làm sao cho nước nó sôi nhẹ. Tùy cái trọng lượng của con gà đó. Con gà này của Diễm nó 600g. Vì vậy Diễm sẽ để cho nước nó sôi nhẹ như vậy 2 phút. Còn nếu mà gà từ 1 kg cho tới 1,2 kg hoặc 1,5 kg thì mình để từ 3 cho tới 4 phút nha. Lưu ý là nước chỉ sôi nhẹ thôi. Nước sôi sùng sục thì dễ làm rách cái da gà. Sau 2 phút thì Diễm sẽ đậy nắp lại. Và bây giờ mình tắt lửa. Và mình ủ gà trong cái nước nóng này. Thời gian tùy thuộc vào cái trọng lượng của con gà. Con gà 600g thì Diễm ủ 30 phút. Còn nếu mà gà 1 kg thì 60 phút. Trên 1 kg thì có thể là 70 cho tới 75 phút. Trong thời gian này mình sẽ chuẩn bị một cái thau nước lạnh nha. Lưu ý là nước lạnh. Nếu mà nước không thật lạnh thì mình cho thêm vài cái viên đá vào. Diễm cho vào đây 2 muỗng cà phê muối. Để khi mà mình ngâm gà vào đây giúp cho gà nó không có bị lạc. Khuấy muối ra cho tan. Và khi mà thời gian ủ gà đã xong rồi đó, Diễm cho thêm vào viên nước đá vào nữa cho nó lạnh nha. Gà này là Diễm đã ủ được 30 phút rồi nè. Mình vớt gà ra và mình sẽ ngâm liền vào trong cái thau nước đá lạnh mình đã chuẩn bị sẵn. Như vậy cái da gà nó sẽ săn lại và nó giòn, nó không có bị bở. Đồng thời thịt nó cũng giữ được cái nước ngọt ở bên trong. Thời gian ngâm thì từ 1 cho tới 2 tiếng. Con gà này nó 600g, Diễm ngâm 1 tiếng. Nếu mà gà trên 1 kg thì mình ngâm 2 tiếng nha. Bây giờ mình đi nấu cơm. Nấu cơm gà này thì Diễm dùng gạo dẻo của Thái Lan bình thường thôi. Và Diễm dùng cái này là cái đồ đông gạo có sẵn trong nồi cơm điện đó. Mình đông 2 lon. Mình mang gạo này mình đi vo cho sạch nha. Mình vo khoảng 1 lần nước là được rồi. Sau khi vo xong thì mình để cho ráo nước để mình đông cái lượng nước vào. Mình lấy cái nước luộc gà đó mình nấu thì cái cơm nó sẽ ngon hơn. Diễm dùng nồi cơm điện mình nấu cho tiện.
Gạo vo sạch rồi thì mình cho vào nồi nè. Rồi mình lấy cái nước luộc gà đó, mình sẽ đong ra 2 lon nước luộc gà, hoặc là mình đong bằng ngay cái vạch của cái nồi cơm điện nó có là được. Nếu mà mình thích á, cái cơm mà nó có cái màu vàng nó đẹp hơn thì mình có thể cho thêm vào cái nước luộc gà này 1/4 muỗng cà phê bột nghệ. Nhưng mà Diễm thấy như vậy á, làm cho cái mất đi cái mùi thơm đặc trưng của gừng và hành lúc mà mình xào cái mỡ gà mình cho vào đó. Cái này là tùy mình chọn ha. Để tí xíu nữa Diễm sẽ quay cái cơm mà Diễm có cho bột nghệ và không cho bột nghệ để mình xem. Mình cứ bật nút mình nấu bình thường thôi nha. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị phần mỡ gà. Diễm có 10 gram gừng nè, mình gọt vỏ và mình cắt ra thành từng cái lát mỏng. Tiếp theo mình sẽ có 1/4 củ hành tây thì Diễm cân được 40 gram. Mình cũng cắt ra thành từng lát nha. Cho chung củ hành tây vào với gừng luôn. Và mình lấy mỡ gà hồi nãy mình cắt ra đó, mình cho vào. Tiếp theo mình sẽ cho thêm 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ mình bật lửa trung bình nha, và mình sẽ xào cho cái hành nè, gừng nó thơm, đồng thời cái mỡ gà đó nó cũng chảy ra. Mình giữ lửa trung bình và mình chiên cho tới khi mà mình thấy hành nó chuyển sang màu vàng nhạt hoặc màu nâu chút, như vậy rất là thơm luôn. Đó, mình nhắc ra khỏi bếp nha. Rồi mình đổ ra, mình lấy cái phần dầu thôi. Còn cái phần hành và gừng và cái mỡ gà này nè, mình có thể cho cái này vào lại trong cái nồi nước luộc gà, mình nấu lên rất là thơm ha. Cái phần mỡ gà mà mình thu được thì nó khoảng 2 muỗng canh. Và mình cho hết cái phần mỡ gà này vào chung với cơm luôn. Còn nếu mà mình thấy cái lượng nó nhiều hơn, mình có thể giảm lại nếu mà không có thích ăn béo nhiều. Cơm sau khi nấu chín nó bật nút thì mình mở lên và mình cho liền cái mỡ gà vào. Cái này là cơm mà Diễm nấu nó không có bột nghệ ha. Mình xới lên cho thật là đều. Vậy là mình đã xong phần cơm gà vừa thơm vừa dẻo nè, hạt cơm rất là bóng luôn. Và Diễm thấy cái này cái màu nó tự nhiên ha, nó giữ được cái hương vị của cái cơm gà. Trong khi đây là cơm mà Diễm cho thêm 1/4 muỗng cà phê bột nghệ thì mình thấy nó sẽ vàng hơn. Nhưng mà cái mùi nghệ á, nó lấn át đi bớt cái mùi thơm của hành gừng. Cái này là tùy mình chọn ha. Bây giờ mình đi làm cái nước chấm đỏ nha. Diễm có ở đây là gừng. Mình đã gọt vỏ và gừng á, khi mà mình cắt thì mình sẽ cắt ngang như vậy, mình không có cắt dọc. Tại khi cắt dọc á, mình ăn sẽ có bị xơ. Rồi sau đó mình băm nhuyễn nha. Nếu mà mình làm nhiều, mình gấp đôi hay gấp 3 công thức thì mình có thể cho vào máy xay nó tiện hơn. Công thức này thì mình cần 50 gram gừng nha. Lưu ý là mình băm nhuyễn như vậy, đừng có to quá nhưng mà nhuyễn quá cũng không có ngon. Sau khi băm gừng xong thì mình sẽ vắt, mình bỏ cái nước đi. Mình chỉ lấy cái phần xác gừng thôi ha, tại vì cái nước này nó sẽ có cái vị đắng. Mình có thêm ở đây là 2 cái đầu hành trắng, Diễm cân được là 10 gram. Và mình cũng cắt nhỏ, sau đó mình băm nhuyễn nha. Lưu ý là mình chỉ dùng cái phần trắng của hành thôi. Tỏi thì mình cần 1 tép tỏi và Diễm cân được 3 gram, mình cũng băm nhuyễn. Ớt thì 1 trái ớt sừng, cái ớt sừng này thì nó không có cay lắm ha. Diễm cân được 15 gram và mình cũng băm nhuyễn luôn. Mình cho tất cả những cái nguyên liệu này vào trong một cái chén, rồi mình nêm vào đây 3 gram muối. Về muối thì Diễm dùng cái muối biển này, nó có cái vị mặn nhưng mà không có mặn lắm. Còn nếu mà mình không có thì mình cứ dùng muối thường thôi, mình cũng cân 3 gram nha. Rồi mình nêm thêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm gà là 4 gram. Nếu mà mình không có bột nêm gà thì mình dùng 5 gram muối và mình cho 1/2 muỗng cà phê bột ngọt vào và tí xíu đường thôi để cho cái nước chấm này nó được đậm đà. Diễm cho thêm vào đây 2 muỗng cà phê nước cốt chanh. Sau đó mình sẽ trộn đều lên á và mình nếm lại. Cái vị của nước chấm này thì nó sẽ có cái vị mặn và chua nhẹ, rất là thơm luôn. Mình trộn đều cho tới khi mà mình thấy cái nước chấm này nó ra chút nước như vậy là được. Để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần nước chấm xanh. Nước chấm xanh thì mình cũng cần 50 gram gừng, mình băm nhuyễn và mình vắt bỏ cái nước đi ha. Cái nước chấm đỏ thì mình cần cái đầu hành trắng, trong khi cái nước chấm xanh thì mình cần cái phần xanh của hành là 15 gram. Mình cắt nhỏ, sau đó mình cũng băm nhuyễn nha.
Rồi mình cho hành này vào chung với gừng luôn. Rồi mình cũng nêm vào đây 3 gram muối và 4 gram bột nêm gà. Còn nếu mà mình không có bột nêm gà thì mình nêm 4 gram muối và 1/2 muỗng cà phê bột ngọt. Mình có thêm ở đây là 1/2 muỗng cà phê dầu hào, không cần cho nhiều ha, chút xíu như vậy để cho nó có cái vị thôi. Mình có thêm 1/4 muỗng cà phê tiêu trắng và 1 muỗng cà phê bột sa cương. Bột sa cương Diễm không có nên Diễm không cho, nhưng mà nếu mình có thì làm cho cái nước chấm này nó rất là thơm. Sau khi mình thấy mà những cái nguyên liệu nó đã đều với nhau và nó ẩm như vậy thì mình mới bắt đầu mình cho dầu. Và mình cần là 1,5 muỗng canh dầu, và Diễm dùng dầu hoa hướng dương hoặc là mình dùng cái dầu nào mà nó không có cái mùi nặng ha. Mình cũng có thể làm nóng cái dầu này lên rồi mình cho vào trong cái nước chấm này. Và anh Hùng có nói đó, nếu mà mình làm như vậy thì cái vị nước chấm này nó sẽ ra khác, mình có thể làm thử nha. Và cuối cùng mình cho thêm 1/2 muỗng cà phê dầu mè. Trộn lên cho đều một lần nữa. Vậy là mình đã làm xong 2 phần nước chấm hành gừng xanh đỏ, rất là thơm luôn. Và khi mà ăn kèm với cơm gà này thì người Hồng Kông thường có thêm một cái chén súp không thôi, nhưng mà để bổ dưỡng hơn mình có thể dùng thêm cái bí ngòi nè. Mình cắt ra thành từng cái lát mỏng, sau đó mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ đó, rồi mình cho vào trong cái nồi nước luộc gà. Đó, Diễm cắt ra thành từng miếng như vậy. Tùy mình thích ăn cái canh này nhiều hay ít, canh rau cho nên Diễm chỉ nấu ăn vừa đủ thôi. Diễm múc một phần nước luộc gà vào, mình nấu lên cho sôi ha. Nếu mà có bọt thì mình hớt bọt. Rồi mình cho cái bí ngòi mình đã cắt vào, nêm lại cho vừa ăn. Nhưng mà cái nước súp này thì mình nên nêm nhạt thôi. Diễm cho thêm tí xíu muối với lại tí xíu bột nêm gà nữa thì Diễm thấy nó vừa ngon. Đừng có nấu lâu quá ha. Khi mà mình thấy nước sôi thì mình đợi khoảng chừng 1 phút là mình nhắc ra khỏi bếp được. Tại vì cái bí ngòi này nó chín cũng nhanh lắm. Và sau khi mà mình đã ngâm nước lạnh rồi thì mình vớt ra, mình để ráo. Và mình sẽ lấy dầu mè đó mình thoa lên da gà. Thì lượng dầu mè cũng tùy vào cái con gà to hay nhỏ. Cái con gà này thì Diễm cho 1 muỗng canh ha. Mình rưới dầu mè lên như vậy, mình thoa đều bên ngoài và bên trong của con gà luôn. Như vậy giúp cho cái da gà nó vừa bóng mướt, nó giữ cho cái thịt gà nó không có bị khô, lại rất là thơm. Rồi sau đó mình chặt gà ra thành từng cái miếng nhỏ nha. Diễm thì không có khéo chặt gà, vì vậy Diễm không có quay video ha. Mình có thể tham khảo thêm những cái video khác trên YouTube. Khi ăn thì mình múc cơm ra chén nè, và kèm theo một cái chén canh. Rồi 2 loại nước chấm nè. Gà này nếu mà đúng khi mà mình chặt ra thì trong cái xương nó cũng còn đỏ luôn ha. Nhưng mà vì Diễm dùng gà đông lạnh cho nên Diễm thích làm cho nó chín kỹ hơn chút xíu. Thịt gà vẫn giữ được cái độ dai và vị ngọt. Khi mà mình ăn kèm chung với lại 2 cái loại nước chấm, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa cơm gà thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.